China Artificial Islands. Has Vietnam received any information concerning this issue, and what is the reaction of Vietnam toward that action? And the second question is on the please provide on the update information relating to the three members missing, Vietnam missing in Japan, crew member. Câu hỏi thứ nhất của phóng viên tôi xin trả lời như sau: là chúng ta đều biết là Biển Đông có vai trò hết sức quan trọng đối với khu vực Đông Nam Á cũng như là Asia. I would like to answer the first question from the reporter. I would like to reaffirm that the East Sea plays a very important role in Southeast Asia and in the world. Các quốc gia trong và ngoài khu vực đều có trách nhiệm đóng góp vào việc duy trì và tăng cường hòa bình, ổn định cũng như là an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không trong khu vực này. Countries within and beyond the region have the responsibility to contribute to the maintenance of peace, stability, and security and safety and freedom of navigation and overflight in the East Sea. Và những đóng góp đó trên cơ sở nghiêm túc tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982, tuyên bố về ứng xử quốc tế Biển Đông DOC, cũng như nhằm tiến tới sớm đạt được bộ quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC. Those contributions should be based on the strict observance of international law, especially the 1982 UNCLOS, the declarations of contact of parties in the East Sea, the DOC, and the promotion of an early conclusion of the Code of Contact, COC, in the East Sea. Về câu hỏi thứ hai của phóng viên, tôi xin trả lời như sau: là trong những ngày qua, thì Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản cũng như là Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã nỗ lực để phối hợp với các bên liên quan trong việc tìm kiếm ba thuyền viên. Regarding the question, the second question from the reporter, I would like to inform you that in those days, the embassies of Vietnam in Japan, the Office of Economic and Cultural Cooperation of Vietnam in Taipei, and has worked closely with each other, with other stakeholders, to support and help in the fighting of the three crew members. Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi có được từ Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản, thì cho đến bây giờ các lực lượng tuần tra của Nhật Bản vẫn chưa có thông tin gì mới liên quan đến ba thuyền viên. According to the information that we got from the embassies of Vietnam in Japan, the search and rescue team of Japan has not provided any further information regarding those cases. Hiện nay thì Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản vẫn đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng trong nước cũng như các cơ quan chức năng của Nhật Bản để gặp gỡ và thông báo tình hình cũng như động viên, thăm hỏi, ổn định tinh thần cho các thuyền viên Việt Nam. At the moment, the Vietnamese embassy in Japan has worked in close collaborations with the local authorities, the Japanese authority, to meet and inform of the situation. And they also have to reassure the Vietnamese crewmen on board. Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản cũng như Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc cũng đang tiếp tục nỗ lực để tìm kiếm thuyền viên mất tích, xác định rõ nguyên nhân và làm sao để đảm bảo được quyền và lợi ích chính đáng của các thuyền viên. The Vietnamese embassy in Japan and representative office of economic and cultural corporations in Taipei are continuing to work closely with concerned parties and relevant parties to search for the missing crew members, to identify the cause of the incident and to protect the legitimate right and benefit of the crew member. Xin mời câu hỏi tiếp theo của phóng viên. Next question, please. Tôi là Minh, văn phòng hãng của Dân AP là xin có một câu hỏi là theo các quan chức của Quảng Ngãi và thuyền trưởng tàu cá Quảng Ngãi, tôi cho biết là ngày 29 tháng 9 vừa rồi thì một tàu cá của Quảng Ngãi bị một tàu Trung Quốc đâm vào, và sau đó thì tàu 5 người Trung Quốc nhảy sang tàu cá và cướp và lấy đi các thiết bị trên tàu cũng như là các cái tôm cá họ đánh bắt được, và sau đó thì cái tàu cá bị chìm. Thì tôi muốn hỏi là không biết là Bộ Ngoại giao đã biết được việc này hay chưa, và đã có cái phản ứng gì với Việt Nam và bên phía Trung Quốc, và Việt Nam sẽ có các biện pháp nào để bảo vệ các ngư dân đánh bắt trên biển Biển Đông? I'm from AFP, and I have one question for the spokesperson on the 19th of September 2015.
15, we have been reported on the case that a fishing vessels in Quang Ngai was attacked, and those were 5 and caught and attacked and caught by a Chinese boat. And what is the reactions of Vietnam on this case, and what are the measures that Vietnam will undertake to protect the life and properties of fishermen doing fishing operation in the sea? Một lần nữa chúng tôi phản đối mạnh mẽ bất cứ hành động đối xử vô nhân đạo, sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực đối với ngư dân Việt Nam trong bất cứ trường hợp nào. Once again, we strongly protest the action and the acts of inhuman treatment, the use of force or the threat to use of force against Vietnamese fishermen in any circumstances. Chúng tôi cũng đã nhiều lần khẳng định chủ quyền không tranh cãi của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa, và vùng biển Hoàng Sa là ngư trường truyền thống từ bao đời nay của ngư dân Việt Nam. We also assert our undisputed sovereignty in the Hoàng Sa Islands, and Hoàng Sa Islands and the waters of Hoàng Sa Islands are traditional fishing grounds for many generations of Vietnamese fishermen. Hiện nay các cơ quan chức năng của Việt Nam đang xác minh thông tin mà phóng viên vừa hỏi, và nếu có việc tàu chấp pháp nước ngoài có các hành vi ngăn cản hoạt động bình thường và hợp pháp của ngư dân Việt Nam tại khu vực này, thì chúng tôi sẽ có phản ứng chính thức và phù hợp. And at the present, the Vietnamese authority are identifying the information that the reporter has provided, and if foreign law enforcement ship prevent any normal and legitimate operations of Vietnamese fishermen in this area, Vietnam will have an appropriate and official reaction. Xin mời câu hỏi tiếp theo của phóng viên. The next question, please. Rất là Lê Quân, phóng viên báo Thanh Niên. Xin cho biết phản ứng của Việt Nam về việc Đài Loan cho biết sẽ tăng cường sự hiện diện của cảnh sát biển và các lực lượng tuần tra trên các đảo nhỏ của thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam, và đặc biệt là các hoạt động liên quan đến xây dựng ở đảo Ba Bình, và như cũng xây cảng và xây hải đăng. Xin cảm ơn. I have a question regarding the plans of Taiwan to send police, maritime law enforcement forces in the islands of Trường Sa Island, and the reconstruction and of areas, land areas in the Ba Dinh Islands. Một lần nữa thì Việt Nam khẳng định là có đầy đủ các căn cứ pháp lý và chứng cứ lịch sử về chủ quyền không tranh cãi của mình đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Once again, Vietnam reaffirms that we have the full legal basis and historical evidence on the undisputed sovereignty over the two islands, archipelagos Hoàng Sa and Trường Sa. Vì vậy, mọi việc làm của các bên khác tại quần đảo Trường Sa mà không có sự đồng ý của Việt Nam thì đều là không có giá trị pháp lý. And all the actions made and done by other parties in the Trường Sa archipelagos without the consent of Vietnam are illegal and invalid. Đồng thời, mọi hoạt động của các bên tại quần đảo Trường Sa cũng như là trên Biển Đông thì đều phải nghiêm túc tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982. And so all the activities and actions that done by parties concerned in the East Sea should strictly follow international law, in accordance with international law, especially the 1982 UN Conventions on the Law of the Sea. Xin mời câu hỏi tiếp theo. Next question, please. Vừa qua từ những công tác đã có đưa tin là Philippines cho rằng Trung Quốc đang làm thực thi một lệnh dạng hàng không IDZ để cho họ đi những nơi Chị hỏi lại cái chữ
vừa qua ấy, vâng, vừa qua là cái diplomat này có đưa tin là Philippines cho rằng Trung Quốc đang gần như thực hiện vùng không INZ ở Biển Đông ấy. Thì xin được đại gia biết được không? According to the diplomat at the news at the magazine, I was informed that the Philippines informed that China has the intention to establish an ADIZ in the East Sea. So, what is your comments and reactions to this issue? Chúng tôi cho rằng hoạt động của các bên ở Biển Đông thì cần phải tôn trọng chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của các quốc gia liên quan và tuân thủ luật pháp quốc tế, đồng thời phải phù hợp với tinh thần của tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC, góp phần vào việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng không và đường hàng hải ở khu vực Biển Đông. I strongly believe that all the actions party concerned in the EC should strictly follow international law, and especially the declarations of conduct, and will contribute to the peace and stability and safety and security of navigation and overflight in this sea area. Xin mời câu hỏi tiếp theo của phóng viên. Next question, please. Nếu các phóng viên không có câu hỏi gì thêm thì tôi xin chấm dứt cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị phóng viên đã đến tham dự. If you have no further questions, may I conclude the press conference now? And thank you very much for attending the press conference.